Chào các bạn và cảm ơn đã theo dõi kênh. Here? Okay. Trong video này, mình sẽ giới thiệu thành phố Luang Prabang, thành phố nổi tiếng và giàu lịch sử ở Bắc Lào. Mình thích tàu hỏa từ hồi còn nhỏ. Trước khi lên xe máy, mình đã mê tàu rồi, và chuyến tàu này rất là đặc biệt. Đây là tuyến đường sắt Lào-Trung Quốc, khai trương tháng 12 năm 2021 và nó thay đổi hoàn toàn bộ mặt giao thông của Lào. Đất nước không có biển, địa hình còn núi, đường xá ngoài đô thị chậm và khó đi, rồi tuyến này đã xuất hiện. Riêng đoạn trên đất Lào đã dài 422 km, chạy từ biên giới Trung Quốc thẳng xuống thủ đô Vientiane Chăn. Tốc độ có thể tới gần 200 km, một trong những tuyến đường sắt nhanh nhất Đông Nam Á. Và bởi vì Lào bị ném bom rất nặng trong thời chiến tranh Đông Dương, một phần lớn công việc xây dựng là dọn bom chưa nổ trước khi có thể đặt đường ray. Mình sẽ nói thêm về chuyện này sau. Lào cứ thế trôi qua cửa sổ, mình không ngủ được, cũng không muốn ngủ lắm. Luang Prabang là một thành phố rất cổ nằm tại nơi lưu giữa sông Mekong và sông Nam Khan, xung quanh là núi non và rừng xanh. Thành phố này là kinh đô hoàng gia của Lào và hiện nay được UNESCO công nhận là di sản thế giới nhờ vẫn giữ được vẻ đẹp cổ kính với rất nhiều chùa, nhà gỗ truyền thống cùng các công trình ở khu phố mang kiến trúc xưa và trồng rừng phong cảnh Pháp. Từ ga mình bắt xe buýt nhỏ về lựa chọn. Ga nằm ngoài thành phố, vậy thôi, không có gì lạ vì nó rất to. Hello, how much to go with this? Share 40,000 keep private. Okay. Cái khăn nước mát. Nhưng cái đoạn chạy đi xe buýt vào phố cổ Luang Prabang cho mình cái nhìn đầu tiên về thành phố này, yên tĩnh, không vội. Okay, good. That's all. Thank you. Bye-bye. Hello. Mind if I keep going? Yeah. No, no problem, right? Okay. Đây là phòng của mình, 20 đô đen các bạn. Phòng thì rất ấm áp, chủ nhà rất thân thiện và nhiệt tình lắm. Cái đó quan trọng lắm. Sáng sớm đã lên xe chạy đến thác Quang Si. Vừa ra khỏi Luang Prabang là thành phố đã biến mất, chỉ còn đường và rừng và núi. Lào có một thứ gì đó mà thiên nhiên ở đây cảm giác như chưa bị chạm đến. Xanh khắp nơi, núi chồng lên núi, thỉnh thoảng một cái làng, mấy đứa trẻ vẫy tay bên đường, không ai vội vàng. Mình đã có cảm giác tương tự ở Việt Nam, nhưng con đường núi, màn sương, cái cảm giác chạy vào một vùng đất cũ kỹ và thốt thả. Lào có phiên bản riêng của nó, lặng lẽ hơn, có lẽ vậy. Nhưng mà con đường đi từ Luang Prabang đến thác Quang Si không được tốt lắm. Không biết họ đang sửa hay đó là mặt đường bình thường. Dù sao nữa thì mình không thích chạy xe trên đó lắm.
Thành thật mà nói, bạn nên đi xe buýt nhỉ? Sao hôm đó mình thấy xe buýt là lựa chọn đúng hơn cho đoạn đường này? Hoặc là bạn hãy thuê xe mô tô cũng được. Nhưng xe của mình chỉ là xe số khoảng 115 hoặc 125 phân khối. Bánh xe nhỏ, lốp nhỏ, không phù hợp với đường này. Nước Lào là một trong những quốc gia ít dân nhất Đông Nam Á, chỉ khoảng 7,5 triệu, trên một diện tích bằng khoảng 75% Việt Nam. Không có biển, toàn núi và rừng, giáp 5 nước. Hơn 80% đất nước là đồi núi và rừng nhiệt đới. Và nhìn từ yên xe thế này, bạn tin ngay. Nếu bạn chưa xem tập 1 của loạt video này, hãy xem trước video Luang Prabang này nhé. Mình có nói nhiều hơn về Lào nói chung ở đó, sẽ giúp bạn có bức tranh đầy đủ hơn trước khi theo mình vào Luang Prabang.
về phía trước nó rất cao và nó chất lượng đường không tốt nên phải phanh nhiều. Cái mong là mình trượt về phía trước rồi mình phải sắp xếp lại. Ôi ơi ơi, còn mấy cây nữa nhỉ? 5 cây. Why can I go? And then, okay, walk here. Take her. Ah, okay, okay. How much? 5. 5. Để vượt qua. Bây giờ phải tắm không? Hello. 60? Thank you. Thank you. Thank you. Hello. Gửi xe mua vé lên xe buýt điện nhỏ vào trong. Trên đường đi đến thác thì bạn sẽ qua khu bảo tồn gấu đen châu Á. Những con gấu được cứu hộ sống trong khu rừng có hàng rào. Đáng dừng lại xem vài phút. Rồi bạn sẽ thấy màu nước rất ấn tượng, cái màu ngọc lam đó bạn đã thấy trong ảnh và nghĩ là chỉnh màu, không phải, tự nhiên nó như thế. Qua thác chính có một con đường mòn lên núi, khoảng 30 phút đi bộ qua rừng, leo dốc, ra mồ hôi.
Trên đỉnh có một quán cà phê trên sàn gỗ nhìn xuống toàn bộ thung lũng các bạn. Tập thể dục một chút. The view nghĩa là 30.000 kip, nghĩa là khoảng 35.000 đồng. Không biết có đáng không? Có một bạn bảo là không đáng. 30,000. Từ đó nghe tiếng thác vọng lên. Mình gọi cà phê và ngồi đó một lúc. One Americano with ice cold. Yeah, thank you. Thank you. I can sit there, right? Ngồi đây nhìn xuống nghe tiếng thác, một trong những khoảnh khắc đơn giản nhất của chuyến đi, không cần nhiều hơn thế đâu. Và như các bạn biết, lên lúc nào cũng an toàn hơn xuống thì dễ trượt, phải cẩn thận. Cho nên mình bỏ cái máy quay Insta phải cầm tay, gắn GoPro trên ngực để có hai tay thoải mái, để nếu mà có sự cố thì mình có hai tay để cứu mình ấy. You are very close. After that, it's okay. Over there, it's just flat. So, yeah. Going down is more difficult than going up, actually. Careful when you go down. Have fun. Bye bye. Đường xuống hơi trơn, hơi dốc. Mình có nói về chuyện này trong video rồi. Cái việc này khó hơn đi xe máy các bạn. Mình cảm thấy mất an toàn hơn, nguy hiểm hơn đi xe máy. Thật, có thể giày của mình không phù hợp. Theo mình nhớ từ lúc lên, bây giờ bắt đầu ổn rồi, không nguy hiểm nữa. Thực sự mình không thấy quá khó, nhưng mà nếu mà người nhiều tuổi mà lên thì ok, có thể ok, nhưng mà xuống thật nguy hiểm. Chắc là xuống đó mình tắm một cái luôn, không thể qua đây mà không tắm. Trên đường ra mình đã dừng lại ở một trong những hồ tự nhiên, nước mát và trong. 5 phút trong đó là quên hết mồ hôi từ lúc leo núi. Đơn giản vậy thôi các bạn. Lên xe về.
vậy tất nhiên, nhưng tâm trạng khác rồi khi đã rời khỏi một nơi tuyệt vời như vậy. Cùng con đường đó, tâm trạng khác rồi, mình luôn thấy một thứ khác đi trên đường về. Núi vẫn đó, màu xanh vẫn đó, đường vẫn không tốt lắm, nhưng sau một ngày như vậy thì tất cả trông đẹp hơn một chút. Trên đường về mình thấy một chỗ bên đường, quán cà phê Phung Suk Garden. Có lẽ có cả phòng trọ, mình không chắc lắm. Bạn hãy nhớ, các điểm mình đến trong các video của mình luôn luôn để ở phần miêu tả nhé. Cả tên rõ ràng. Mình để đường liên kết từ bản đồ Google nhé.
Hello. Do you have coffee? Coffee? Yeah, I'll order here. Hello. Americano? Yeah. Hot, yeah? No sugar, yeah? Tông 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 tông. Mái tranh giữa cánh đồng, núi ở xung quanh. Chỗ cà phê này ok, được đấy, rất đẹp. Cà phê cũng ngon. Mời các bạn nhé. Cà phê ngon, yên tĩnh, không có trong kế hoạch nhưng dừng lại thì đúng lắm. Như bạn của mình đã nói, Ngon. kế hoạch tốt nhất là không có kế hoạch nào. các bạn, mình nhớ Việt Nam quá, tại vì đường tốt hơn nhiều. Thực sự nhớ đường Việt Nam. Ở đây hơi khổ. Không thưởng thức được, tại vì phải cẩn thận, không thể trượt.
25. Đấy, cả đường 25 km từ Luang Prabang đến thác Quang Si nó đều như vậy. 80% đường là như thế. Có đoạn tốt nhưng mà 80% là như này, phải đi 30-40 km một giờ. Vấn đề không chỉ là đi chậm để tránh việc trượt đi, mà vấn đề là đầy bụi nó vào mũi, vào mắt, vào miệng khủng khiếp. May quá là giờ này không có nhiều xe ô tô phía trước mình để nó bắn bụi vào mặt mình. Lúc đi thì nhiều xe, lúc về thì mình may mắn.
các bạn, nhưng mà chỉ có khoảng 7 km thôi, hoặc 5 km thôi, còn lại thì xấu như các bạn đã thấy. Nếu mà cảm đường như thế này thì rất thích. Đây không phải đất nước của những thành phố lớn hay những con đường cao tốc. Lào rất chậm, rất xanh và phần lớn vẫn còn nguyên vẹn theo cách mà nhiều nơi trong khu vực đã mất từ lâu. Dọc đường từ Luang Prabang đến Quang Si không có nhiều làng, cho nên mình hơi lo. Mình quen với Việt Nam rồi ấy. Ở Việt Nam xe hỏng là kiểu gì cũng tìm được người giúp. Nhưng ở đây thì không chắc, nên lời khuyên là kiểm tra xe kỹ trước khi đi, lốp, xăng, phanh. Đừng để giờ đường mới phát hiện vấn đề, vì không có nhiều lựa chọn trên con đường này, không thấy nhiều người đâu.
cổ Luang Prabang. Sorry. Qua ăn mì bò kéo sợi kiểu Trung Quốc, tươi, đơn giản, giá ổn. 100.000 kíp Lào, $5, 130.000 đồng, thật ngon. Những tòa nhà kiến trúc thời xưa, mái chùa nhô lên, đèn lồng, những con phố chậm rãi nhắc mình nhớ đến phố cổ Hội An. Cái cảm giác của một thành phố vẫn còn giữ được chính mình, chưa bị nuốt chửng bởi thời gian hay du lịch. Đẹp lắm để cứ đi không cần điểm đến. Rồi mình đã tìm một quán và gọi một chai bia Lào, chai lớn 640ml các bạn. Nếu bạn đến Lào mà không uống bia Lào, bạn có thực sự đến Lào không? Luang Prabang nhỏ, không có gì mà xa, nhưng có rất nhiều thứ để xem, nên mình quyết định vẫn đi xe máy, vì chỉ còn một ngày hôm nay thôi. Sáng hôm sau lại lên tàu đi Văn Viên. Đầu tiên là Pu Si, núi Thiên, nằm giữa phố cổ, chỉ cao 100 m nhưng 328 bậc thang. Trên đỉnh là Wat Chong Si, tháp vàng xây năm 1804, cao 20 m, nhìn thấy từ khắp Luang Prabang. Dọc lên xuống có am thờ, tượng Phật nằm, một chùa hang nửa đường. Xứng đáng từng bước, đặc biệt là lúc hoàng hôn, nhưng sẽ đông quá nên mình đi sáng sớm. Lên từ phố cổ rồi xuống phía bên kia về sông Nam Khan. Good. All right.
Vietnam Airlines. Tiếp theo tới bảo tàng Hoàng cung Hao Kham, xây từ 1904 đến 1909 thời Pháp thuộc, là nơi ở của Hoàng gia Lào. Kiến trúc pha trộn phong cách Beaux-Arts của Pháp và truyền thống của Lào. Nhìn tòa nhà thấy cả hai phong cách. Hello, 6401. So where am I not allowed to use the camera? Yes, inside the museum, no. Outside. Inside no, but outside okay. Okay, cool. Thank you. Năm 1975, chế độ thay đổi, hoàng gia rời đi, tòa nhà thành bảo tàng quốc gia. Nhà nguyện bên phải lối vào là Hao Pha Bang, thờ tượng Phật Pha Bang, tầng vàng cao 83 cm, vật thiêng liêng nhất của Lào. Tên thành phố Luang Prabang xuất phát từ bức tượng này. Pha Bang đến đây từ năm 1512. Bên trong cung điện có bộ xe hoàng gia, không được quay phim. Nhưng dạo sân và ngắm nhà nguyện cũng đủ đáng rồi. Luang Prabang có rất nhiều chùa, đền, tìm thấy chỉ bằng cách chạy xe loanh quanh. Đây là Wat Suvarnapunaram, còn gọi là Wat Mai, là chùa lớn nhất ở đây. Luang Prabang có vài chục chùa đang hoạt động trong phố cổ. Mình chỉ có một ngày thôi. Mì bò kéo sợi lần 2 vẫn ngon. Can I record, yeah?
nhìn họ làm đi, có gì đó rất thỏa mãn. Cà phê trên sân thượng giữa phố cổ. Hello, is the cafe open? Thank you. Chỗ đẹp, ngồi lâu hơn nếu có thể. Nhớ các vị trí có đầy đủ trong phần miêu tả nhé. Wat Sensukaram nghĩa là chùa 100.000 kho báu. Xây năm 1718 dưới triều vua Kitsarat. Dùng theo truyền thuyết 100.000 viên đá mang từ sông Mekong lên. Mặt ngoài đỏ vàng nổi bật, nằm ngay đường chính. Hầu hết mọi người đi qua không dừng, đáng dừng lại. Tiếp theo đi Wat Siêng Thong, chùa thành phố vàng. Xây năm 1559 bởi vua Sethathirat, thời vương quốc Lan Sang, nghĩa là vương quốc triệu voi. Đây là nơi đăng quang của các vua Lào cho đến 1975.
Wat Vishwanath thành lập năm 1512, chùa đang hoạt động lâu đời nhất Luang Prabang, bị quân cờ đen đốt năm 1887, xây lại thập niên 1890. Bên cạnh là tháp Matmo, tháp Dưa Hấu, xây năm 1514 bởi vợ nhà vua, cao 35 m, hình tròn đặc biệt kiểu Sri Lanka ở Lào. Nói về những nơi thiêng liêng ở Luang Prabang, hôm nay để cuối cùng mình xem là Wat That Luang, Viện Tháp Hoàng gia, thành lập năm 1548 bởi vua Setthathirath. Công trình hiện tại từ năm 1818, hơi xa trung tâm, nghĩa là ít người hơn, nhiều sư hơn. Trước 1975, đây là nơi hỏa táng hoàng gia. Tháp vàng phía sau chứa cho cốt vua Sisavang chỉ vì 1904 đến 1959, vị vua cuối cùng của Luang Prabang. Chùa vẫn đang hoạt động, sư sãi tu học ở đây hàng ngày. Xong rồi quay trở lại với lịch sử. Trung tâm bom chưa nổ, tiếng Anh gọi là UXO. Lào là quốc gia bị ném bom nhiều nhất tính theo đầu người trong lịch sử thế giới. Từ năm 1964 đến năm 1973, cuộc chiến bí mật, Mỹ thả hơn 2 triệu tấn bom xuống Lào. Cứ 8 phút một đợt, suốt 9 năm. Khoảng 80 triệu quả bom chùm vẫn chưa nổ. Người dân vẫn bị giết đến tận hôm nay. Trung tâm miễn phí vào cửa. Hãy qua xem các bạn. Tôn trọng lịch sử của nước anh em. Ngay gần trung tâm bom chưa nổ có một công viên nhỏ, ở trong đó có tượng chủ tịch Suphanavong. Câu chuyện này rất là hay.
Hoàng tử Suphanavong, còn gọi là Hoàng tử Đỏ, sinh tại Luang Prabang năm 1909, học ở Pháp và Việt Nam, nói 8 thứ tiếng, trở thành người ủng hộ Chủ tịch Hồ Chí Minh và lãnh đạo Pathet Lào. 4 giờ chiều lên thuyền ngắm hoàng hôn trên Mekong. Coconut Tours $15, 2 tiếng, 1 đồ uống miễn phí. Mình lại chọn bia Lao chai to 640ml, tất nhiên lạnh dã man. Sông Mekong, mẹ của muôn dòng, dài thứ 12 thế giới, khoảng 4.500 km từ cao nguyên Tây Tạng xuống biển Việt Nam, qua 6 quốc gia. Riêng ở Lào chạy gần 1.900 km là mạch sống của đất nước, 60 triệu người trong khu vực phụ thuộc vào nó. Luang Prabang được thành lập ngay chỗ Mekong và sông Nam Khan gặp nhau. Vị trí này được coi là linh thiêng từ thế kỷ 14 khi vương quốc Lan Sang đặt thủ đô ở đây. Mặt trời xuống, núi hai bên bờ, đơn giản và thật tuyệt vời các bạn.
Sáng hôm sau lại ra ga đi tàu đến Bang Viên. Hãy đến Luang Prabang các bạn nhé. Có thời gian thì đừng vội. 3 ngày cũng thấy ít. Bạn hãy dành 4 đến 5 ngày cho thoải mái nhé. Ở dưới phần mô tả mình để khu vực bạn nên nằm, đừng quá xa phố cổ nhé. Không bắt xe dễ như ở Việt Nam được. Tập tuần sau là Bang Viên. Các bạn theo dõi nhé. Thiên nhiên, hồ bơi, leo núi, đừng bỏ qua. Đăng ký kênh nhé. Hẹn gặp lại.สำหรับดอกน้ำขั้นหงและเครื่องอื่นบรรดาทางนี้และทางซ้าย The coach. Please take out the cups, umbrellas, and other items in the side pockets of the back